Bảo tô của Thảo Nguyên mang gió ngựa Mông Kha càng quét tất cả để hoàn thành mộng bá chủ của Thạch Cát Tư Hãn. Rồng ẩn ở trời Nam, chỉ mong mưa thuận gió hòa, bách tính no ấm. Đừng cho rằng biển lặng là yếu nhược, giặc dữ cả gan khuấy nước chọc trời. Hãy chờ đó. Hàm tử sấm động dân đồn bão nổi, cuồn cuộn biển sóng bạch đằng vàng sẽ đập tan nhấn chìm mọi kiêu căng cuồng bão. Để đại diệt mãi Thương Tôn, dẫu trăm thay phơi ngoài nổi cỏ, nghìn sắc bọc trong da ngựa, ta cũng cam lòng.